Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I will correct the writing for my students. Ở video này mình sẽ sửa bài writing cho các bạn học trò của mình. Và đây là bài writing test 1 của test số 4 của cuốn cam 13 academic. So this is the writing test 1 of test 4, and this is Cambridge 13 academic book. You can see that I'm teaching online now. Các bạn có thể thấy là mình đang dạy online bây giờ qua Zoom và qua Google Docs nè, để dạy writing. So I have already made a video to show you how to actually deal with this test one. So if you haven't actually watched that video, please go and do it. Nếu mà các bạn chưa có coi cái video hướng dẫn để làm cái video này á, thì các bạn coi nó trước nha, nó nằm ở trong cái chuỗi video, cái đống video này. Rồi mà hãy quay lại cái video sửa bài này nha. Just go watch the instruction video how to do this test one, and then you come back to this video. Okay, this one is only like fixing the the writing for my students. Now, so task 1 and this one is a map. Đây là dạng map nè. The plans below show the layout of a university sports center now and how it will look after redevelopment. Hai cái hình vẽ bên dưới này nó đưa ra được cái layout, là cái giống như là cái diện mạo, giống như là cái hình kiến trúc tạm thời đó của một cái trung tâm thể thao của đại học bây giờ, và nó sẽ nhìn như thế nào sau khi được giống như là phát triển lại, tái phát triển, tức là được đập đi xây mới lại hoặc là làm mới lại á. So this one you can see this is now present, đây là khúc ban bây giờ nè, and this is future plans. Đây là kế hoạch trong tương lai phát triển như thế nào. And you can see the task one, they always ask you to do one thing only, which is summarize the information by selecting and recording the main features and make comparison where relevant. Task 1 lúc nào cũng đòi hỏi một điều tương tự như nhau. Đó là tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính, và sau đó là so sánh những cái nào có liên quan. So you can see here, we have 3 essays to fix today. Chúng ta có 3 bài essay để mà có thể sửa bữa nay. So first is Mr. Duck. The two design that indicates the different infrastructure of university sports center between the present and after. Có một cái vấn đề ở đây. There's a problem here. Hai cái design, hai cái thiết kế này nó biểu hiện ra cái different infrastructure, cái cơ sở vật chất khác nhau. Cái cơ sở vật chất khác nhau of a university sports center. You keep the same word here. Em giữ yên nguyên cái từ này luôn, cái cụm này luôn. Giữa the present and after, between the present and after reconstruction. Thật sự cái chỗ này nó between cái gì đó thì thường nó between hai cái cụm danh từ như vậy. So basically here you can say between the present and the future reconstruction. So there should be a parallel structure here. Nên có một cấu trúc mà song song ở đây. Tức là nó có hai cái cụm danh từ, ví dụ the present and future reconstruction. Nghe ổn hơn không? Tại vì em dùng một cái chữ là after, nó giống như nó phá vỡ cấu trúc song song giữa hai chữ and nè. Because if you use the word after here, you breaking that parallel structure. Em dùng chữ after là em phá vỡ cấu trúc mà song song giữa hai bên nè, hai bên chữ and nè. You understand it, right? The present and future reconstruction. Em nghĩ future nó phải đi cái này là người khác. You sure? Between the present and the future. And the future reconstruction. No.
Hai cái này là thực sự là bản thân của chính nó thôi, nhưng mà nó được xây sửa lại mà thôi. So basically this is just itself, the same sports center but in a different timeline, you know. Nó là cái trung tâm đó luôn, nhưng mà làm sao? Ở cái thời điểm khác nhau mà thôi. Between the present and the future reconstruction. Alright. Overall, the building is planned to expand. Cái building nó có tự expand được không? Can the building be expanded on its own, or it can actively expand itself? Được lên kế hoạch để phát triển hay là được lên kế hoạch để được phát triển? Cái building nó có tự nó expand được không, Đức? Dạ không. There you go. This is a logic problem here. The building is planned to be expanded. To be expanded. Because why? The building cannot expand itself, right? It's significantly, để mà, so that. Cái building là được lên kế hoạch để được mở rộng một cách đáng kể, để mà, so that. The area for outside activity, các hoạt động ngoài trời trước đó ha. For we don't say outside activity, we say outdoor activity. Chúng ta nói là outdoor activity nha. Và thường nó sẽ là nhiều activity. There should be many activities, right? So that the area for outdoor activities before will be replaced by another facility mà được sử dụng, that is used. See, em hay bị dính cái vụ mà cái logic về cái nào là chủ động, cái nào bị động lắm luôn á. I think that's a problem. That's a problem here, that you always gonna make mistake in passive and active forms. That is used will be replaced by another facility that is used for entertainment or indoor sports. Okay, good. Mà được sử dụng cho cái chuyện giải trí hoặc là thể thao bên trong nhà. Okay, sounds good. At the moment, the entire sports center is it's approximately a third of the whole area. Nguyên cả một cái sports center hiện nay thì là xấp xỉ khoảng 1/3 của nguyên cả một khu vực đó. Tức là ý em muốn nói là cái trung tâm này thôi phải không? You mean that little piece only in the middle? Yes. So it's 1/3, I see. Nhưng mà cái nguyên cả một cái sports center nó bao gồm luôn cả cái outdoor courts nha. Cho nên nó mới nằm trên cái hình nó ở trên đây. Remember, the whole sports center is actually included the outdoor court as well. So you cannot say that it's a third of the whole area. Cho nên không thể nói là 1/3 như vậy được. Nó bao gồm luôn cả hai cái court này mà. Yeah. The two courts included also. So how can you change this one? How can you change this one? The sports center in the building. Yes. At the moment, the building in the middle. The building in the middle is approximately a third of the whole area. Nghe ổn hơn. Cái tòa nhà ở ngay giữa, the building in the middle, thì là xấp xỉ là 1/3 của nguyên khu vực đó. It's approximately a third of the whole hay là a whole area. The whole area. In this building, nó lặp lại chữ building nè. Bên trong tòa nhà này thì sao? Inside the building. Sorry? So là inside of it. Có thể dùng cách như thế này. Internally. Internal là dùng cái adverb như vậy để bắt đầu một cái câu adverb xong rồi một cái dấu phẩy. You can use an adverb internally here and then a comma, một dấu phẩy.
Bên trong thì sao? Internally, there is a swimming pool 25 meter. Cái số 25 này nó phải nằm trước nha. The 25 has to be here. There is a 25 meter swimming pool. Hoặc là you can say there is a swimming pool of 25 meter. You can say that. In the middle of the room. Mình dùng chữ middle rồi nè. So nó không phải là room nữa, nó ngay chánh giữa luôn. It's right in the middle of like a whole building, I think. It's not a room. In the heart of the building. There is a 25 meter swimming pool in the heart of the building. In the heart of the... Thay vì chữ building dùng chữ gì? Instead of saying building, what can you do? Court. That is not a court. Nó không phải là cái court. That is not a court either. What can we use instead of building? Locate in the heart. In its heart. Nhìn bên trong thì có một cái hồ bơi mà 25 mét ở trong cái trung tâm của nó, in its heart. Or you can say in its center. In its center, ở cái gọi là trung khu của nó, in its center. Bên trong thì là có một cái hồ 25 mét ở trong cái trung khu của nó, in its center. Ở ngay cái điểm chính giữa của nó, in its center. The dressing room lay on the west. Sorry. Lays, yeah. In the west, on the west. In or on the west? In, yeah. Lays in the west. And a waiting room. Wait, what's that? Lies, sorry. Lay lies. Yeah, lay lies, yeah. So nhiều của nó. Lies in the west, ngôi thứ ba số ít của nó. And a waiting room is in the opposite direction. Và cái phòng chờ thì là ở đối diện với nó. Wait, is it a waiting room? It's a changing room. Nó là phòng thay đồ chứ. Dressing room là changing room là yeah, seatings, yeah. Mình nói chung là mấy cái chỗ này nó giống như là mình không nên thay đổi cái tên của nó lắm. I don't think you should change the name of these places. When you mention it for a first time, it can produce confusion, I think. Lần đầu tiên em nêu cái tên của những cái nơi này, em nên giữ nó. Tại vì nếu không, con người ta có thể bị hiểu lầm đấy. And the waiting room, and the seating place, and the seatings. Let's just say the seating is in the opposite direction. Và cái chỗ để ngồi, the seatings, is in the opposite direction. I say the reception is placed in the south, perpendicular to the entrance. Cái khu vực đón khách thì là được đặt ở phía nam. Tại sao chỗ này em ghi là sao có số nhiều nè? Capital letter, viết hoa nè, nó phải có viết hoa hết cho nó đồng đều nha. Xong rồi, khu vực đón khách thì được đặt ở phía nam, vuông góc với lại cái cổng chính. Ghê ta, vuông góc với cổng chính, perpendicular to the entrance, like entrance here, perpendicular to it. Nhưng mà làm sao biết được nó vuông góc em? How do you know it's perpendicular to the entrance? Okay, perpendicular to an entrance. To the entrance, an entrance. Nó có xác định không? Cái entrance có xác định không? To the yes, entrance. To the entrance. Because the entrance here is something that you can see. It's definite, right? So you have to use the definite article, the hoặc the. Nó xác định cho nên phải xài mạo từ xác định the hoặc the nha. The, okay. The entrance. In the future architecture, trong cái kiến trúc tương lai thì sao?
In the future architecture, the existing facilities, các cơ sở hiện hữu, những cơ sở vật chất hiện hữu, will mostly remain unchanged. Phần đông là nó vẫn còn không đổi. Will mostly remain unchanged, except the gym in the corner of the north. Cái except này đằng sau đó là phải là clause hay là cụm danh từ em? After like these prepositions. Nó không được là clause nha. Đằng sau cái cụm mà preposition như thế này. After these prepositions, you should not have like a clause, okay? Except from the fact that thì được. Thì là clause được. Tại vì có chữ that. So basically, except from the fact that, then you can write this. Tại sao? Tại vì cái chữ that này nó đóng vai trò là làm cho cái phần đằng sau này có thể có chủ ngữ mới nè, có động từ nè. Còn những cái giới từ như accept chẳng hạn thì đằng sau đó chỉ có 3 trường hợp thôi. You remember? After the prepositions except or other kind of prepositions, there are 3 cases normally. First is personal pronouns, đại từ nhân xưng. Second is noun phrase, cụm danh từ. And the third is what? Verb in. Okay? Remember that. Cho cái chữ that này quan trọng nha. Except from the fact that. Ngoại trừ cái sự thật hiển nhiên rằng cái gym ở cái phần góc ở phía bắc sẽ được làm cho mở rộng ra. The gym in the corner of the north will be widened. Okay, make bigger. An alternative facilities, một cơ sở vật chất thay thế, such as a community swimming pool, athletic shops, and dressing room will be manufacture là sản xuất trong nhà máy nha em, cho nên trường hợp này không được. Manufacture means you made it in the factory. So this is not a right verb to use. Will be constructed, let's say. After the West Outdoor Court, sau khi cái West Outdoor Court này nó bị làm sao em? Nó bị hủy phải không? It will be disconstructed, right? Yes. You can use it like this. Cái dấu phẩy này là sở hữu nè. This kind of apostrophe means that the West Outdoor Courts deconstruction means like the deconstruction of the outdoor courts. The deconstruction of the West Outdoor Courts. Nó giống như cái dạng mà thay vì ghi là the deconstruction of the West Outdoor Court thì em biến thành cái dạng mà sở hữu như vậy nè. It's like that. Okay. Similarly, cũng giống như thế, ở cái phía bên phía đông, on the east side, there will be some major improvement in facilities. Sẽ có một số cái cải thiện. Khúc này khúc này giống như là kiểu mà một cái câu chủ đề để mà qua đoạn mới đó em. This sentence seems like a leading sentence to another paragraph. So maybe we can just put it this way, make another paragraph, tạo thành một cái đoạn mới đi cho rồi đi. Similarly, on the east side, there will be some major improvements in facilities. A sport hall along with 2 dance studios in the further east will be added. Một cái sảnh để mà cho thể thao cùng với lại 2 cái studio để mình nhảy múa, nhảy nhót gì đó. Ở cái further east, tức là cái phía đông mà còn xa hơn nữa phải không ta? In the further east. Nó sẽ được thêm vào, it will be added. In the corner of the east. Người ta không bao giờ nói in the corner of the east south cả. We never say this. We say in the east south corner, in the southeast corner. Và chỗ này không có viết hoa này nha. You don't capitalize east here. In the southeast corner, okay?
ở cái góc mà phía đông nam. There will be the third dressing room. Sẽ có. Cái này có xác định chưa các bạn? Nó đã xác định hay là nó chưa xác định? Sẽ có một cái phòng thay đồ thứ ba đúng không? Một cái hay là cái luôn? Một cái. There will be a third dressing room nghe ổn hơn. Khi mà em nêu ra có một cái gì đó hiện hữu, có một cái gì hiện hữu. If you use a structure of there will be something, then you use there will be a third dressing room. Ok. Giống như là có một con đường ở đó, có một cái nhà ở đó, chứ không ai nói là có hiện hữu một cái gì đó xác định the house. There will be the cafe. No, chúng ta không nói vậy. There will be the cafe là không được. Chúng ta sẽ nói là there will be a cafe. You understand, right? Say there will be a third dressing room next to a coffee shop. I see. Okay, looks nice. But you haven't mentioned a leisure pool, right? Em chưa có mention cái vụ mà sports shops với lại leisure pool nè. You did not mention these two, leisure pool and sports shops. So you have to be careful. Em có một thầy. Did you? Where? Này, cái đó game in the. Okay. In the north, there will be wider an alternative facility such as Alternative facility, right? Yes. Where? Đó, cái đoạn trên đoạn thầy vừa cắt xuống ấy. Đây là Okay, I see it now. Okay, good. Right, okay. Okay. It looks good enough. Okay, now let's come to Miss Như. The appearance of a sports center. Okay. Đầu tiên phải đếm chữ trước đó. I have to count how many words. What? One's 95, 195. Okay, good enough. The changes of itself. Những sự thay đổi của chính nó, the changes of itself. We don't really say the changes of itself, you know. We say and its changes. We say its changes. After renovation, những sự thay đổi của nó sau khi được làm mới lại. Its changes after renovation. Nếu mà vậy thì cái chỗ này là hai thứ, nó phải là appearances. If here it's like present and after demonstrated, nên là is chứ nhỉ? Because here, why? The appearance of a sports center at present and its changes after renovation. Hai cái đống này nó bổ nghĩa cho cái từ là the appearance, right? These two actually give information about the word the appearance, right? Nhưng mà cái the appearance này nó lại là số ít. The appearance is basically singular. So that's why you use is here. Nó lý do tại sao em dùng is ở đây nè. Is demonstrated in the two sketches. Thì được diễn đạt ở trong hai cái hình vẽ này. Overall, the most significant shift. Cái sự thay đổi quan trọng nhất. The most significant shift is expected to witness là sao? Được mong đợi để phức tạp không cần thiết. This one is like you making it hard on yourself. The most significant shift is in the two outdoor courts. Là được rồi, không cần phải phức tạp hóa vấn đề. You don't need to complicate matters, you know. Don't complicate it. Don't make it harder on yourself. The most significant shift is in the two outdoor courts.
located in the số nhiều nè, plural. So located in both sides of the stadium. On chứ nhỉ? On both sides of the stadium, while there's a relatively slight change in the center of this area. Trong khi có một cái sự thay đổi tương đối nhỏ bé trong cái trung tâm của khu vực này. Center of this area, okay. Okay, good. Cái overall này khá tốt. This is a good overall, I think. Okay, firstly, there are no changes in the center area. There are no changes. There are no changes in the changes. Like no change, eh? No change. There is no change. There is no change. There is no change. In the there is no change in the central area. Có thể dùng cái dạng mà tính từ của nó. You can use the adjective form, central area. For the adjacent changing room. Nhưng mà để có cái chữ kế bên cạnh như thế này thì nó phải có cái gì đó đằng trước đó, giống như em phải nêu cái swimming pool lên trước thì sau đó em mới nêu cái chữ bên cạnh đó được, đúng không? Basically adjacent means next to, but next to what? You have to mention the pool first. And then you can use the word adjacent. So how can we change this one now? Mình chỉnh cái này thế nào? Đem cái pool lên trên. Để cái pool trước, cái pool lên trên đó. Hay So lên cái đường phải qua trái. For the 25-meter pool, the adjacent changing room đó, nghe ổn hơn không? There's no change in the central area for the 25-meter pool. Rồi sau đó mới có cái chữ mà phòng thay đồ kế bên cạnh được, nó mới có nghĩa. And after you mention 25-meter pool, then you can mention something next to it, okay? The adjacent changing room as well as the reception. And the seatings. What the gym will experience a double extension in size. Trong khi cái phòng gym nó sẽ trải qua một cái sự mà will experience a double extension in size, nghe ổn hơn. Yeah, I think a double extension in size. Một cái sự mở rộng gấp đôi trong về kích cỡ. Về phía đông, will experience a double extension in size to the east. Nhưng mà cái khúc này nó cảm giác như là có cái gì đó, you know, it's not very natural. I think. Will be extended. Will experience and không cần phải double đâu. I think it's just experience an extension in size là đủ rồi. Sẽ trải qua một cái sự mở rộng về kích cỡ về phía đông. Nghe nó ổn hơn nhiều là sẽ trải qua một cái sự mở rộng gấp đôi về kích cỡ về phía đông. Đúng không các bạn? It sounds much more natural this way. An extension in size to the east. Instead of like a double extension in size. Nó không nghe tự nhiên cho lắm. It doesn't sound very natural that way, you know? Okay. Secondly, the outdoor courts in the west side sẽ được thay thế bởi cái leisure pool will be leisure pool next to the adjacent changing room. Cạnh cái phòng thay đồ, bên cạnh đó, hai chữ cạnh này.
Next to and adjacent is the same meaning, has the same meaning, you know. Thì nó sẽ gây ra một cái sự mà rối ở đây khi ta đọc. So next to and adjacent is the same thing. So you need to remove one of them. Cần phải loại một trong những cái này ra. Adjacent. Replaced by a leisure pole. Cạnh cái changing room, right? Yes. Mà cái changing room này có thay đổi không? Is the changing room being No. new? It's the same, right? It's the same. Right. I see. Next to the changing room, okay. However, the demolishing of the, người ta thường là demolishment, right? The demolish of, sorry. You can use demolish like a noun, as I remember. Demolition, sorry. Demolition. The demolition, yeah. Cái sự mà hủy bỏ, cái sự làm nổ tung, cái sự làm phá vỡ. Demolition of the east out of court. Cái này nó là tính từ bổ nghĩa cho cái court này. This is a adjective form to give information about the noun courts, okay? So this eastern, okay? Phải xài là eastern mới đúng nha. Tính từ bổ nghĩa chữ court. The demolition of the eastern outdoor court is going to be for the construction of a sport hall. Cái sự hủy bỏ của những cái courts ở phía đông thì sẽ để cho cái sự xây dựng của cái sảnh sport halls, which is next to the seatings, mà nó là cạnh cái seatings. Và hai cái, okay, so this one give extra information about sport hall, right? Yeah. Khúc này cho thêm thông tin về sport hall. Ok, em để dùng mệnh đề quan hệ không xác định là đúng, chính xác. This one is a correct usage of undefining relative clause. Perfect, very good. And two dance studio on the right side. Okay, very good. Câu Phước này khá tốt nè. This is a good complex sentence. Good, good. Okay, khả năng biết câu ghép, cái câu mà phức tạp, câu Phước của Như khá tốt đấy. Your ability to create a complex sentence is actually quite good. Now, furthermore, at the entrance of the sport ground, a sports shop, you repeat the word shops. Sport, sorry. Em lặp lại chữ sport này. A shop will be constructed on the left side. Chỉ cần là shop rồi. Thường là cái shop ở cạnh cái chỗ đó thì nó phải bán đồ thể thao thôi. You know. Normally shops at the swimming pool and things, they only sell sport equipment, you know. So you can just mention shop and they understand it, you know. Right. A shop will be constructed on the left side, which is opposite a new cafe. Which is opposite to, you know. Opposite to. Which is opposite to. Which is opposite to a new cafe. Very good. Last but not least, two new changing rooms will be built at both the southwest and southeast ends of the center. Ở hai cái đầu tây nam và đầu đông nam của trung tâm này, hai cái đầu, it's like two ends, you know, southwest and southeast ends of the center. Right. Okay, looks fine enough, but there's still a lot of things, tiny little things to fix. Có nhiều cái nhỏ để mà fix, nhưng mà thực sự nói chung là nhìn ổn, cấu trúc ổn, ý tứ cũng khá ổn. So generally I think, despite some tiny little slips, tiny little mistakes, your structure is good, Miss Như, and also your
I think word usage is fine. Now, Mr. Hunt, your turn. The appearance. Okay, I trust this one is more than 150. Yeah, 166. 166 chữ nè. Alright, I trust it. The appearance of a sports center. Ủa sao y chang như bài của Như vậy? The changes of itself, say nó giống như là cái vấn đề này y chang luôn á. And its changes after renovation are illustrated in the pictures. I think there's a lot of noise. Can you tell the people to Thăng ơi, em kêu với người đó yên lặng được không? It's a bit too noisy. After renovation, I illustrate in the picture. I see. Let me check my crispy if it works. Hân chịu khó nói mấy bạn yên lặng nha. Please tell them to keep silent. From an overview, it seems that most features will be transformed in the future. Nhìn chung có vẻ dường như rằng phần đông các tính chất hay phẩm chất hay là các thứ. Mình mute để mà cho nó khỏi ồn nha các bạn. I mute, so I mute it because a lot of background noise. It seems that most features will be transformed in the future plan. Có vẻ dường như là phần đông các phẩm chất tính chất sẽ được biến đổi ở trong cái kế hoạch tương lai. Phải. With a number of added items, với một số cái thứ mà được thêm vào. Very good. Rất tốt. With a number of added items. Cái cách viết như thế này nó thể hiện một cái style này các bạn. Với một số những cái vật dụng được thêm vào. With a number of added items. Very good, I like it. Except the pool, seating, reception and... Nè, cái chỗ này hôm bữa trước bạn Đức hỏi là tại sao cái cách sử dụng cái dấu phẩy và and nó khác gì với không phẩy và and. So what's the difference between a comma and then you put and? And when you don't have comma and you put and. So what's the difference? Nếu mà mình không có dấu phẩy này thì hai cái thứ mà mình đang có chữ and này nó phải có sự liên hệ chặt chẽ với nhau. If you don't have a comma, so the two things on the left and the right of and has to be closely related, right? But when you put a comma here and you put and, it indicated the two things here are not so related. Nếu mà mình dùng dấu phẩy và cái chữ and thì chứng tỏ là hai cái bên trái bên phải mình đang nói á, nó không có quá mà liên quan đến nhau. So in this case, I think this one is correct. Dấu phẩy và and. And the changing room. In the center and in the center area, which still remain unchanged. Cái này là trong tương lai mà. This one is in the future, still remain unchanged là which will remain unchanged mới đúng. This one is in the future, you know. So which will remain unchanged mới đúng. Okay. Ấn tượng đầu tiên từ những cái hình vẽ, the initial impression from the drawings was that the sports center will expand more in size and the outdoor courts will turn into indoor. Sẽ biến đổi thành trong nhà, will turn into indoor. Sẽ biến đổi thành những cái trong nhà chứ nhỉ? Indoor ones. Biến đổi thành những cái ở trong nhà. We turn it to indoor ones. With many new construction for more facilities.
Với những sự xây dựng mới, đúng không? With many new constructions. Nếu mà có chữ many này thì đương nhiên cái này phải là số nhiều rồi. If you have many, it means many. Of course, there's so many. So plural form is required, okay? Cần phải có dạng số nhiều ở đây. Nếu em dùng chữ many này. With many new constructions for more activities. Trừ cái trường hợp là cái từ này nó không số nhiều được. Except for the case when a noun has no plural form, okay? But all the when you use many here, you need to put s in here, plural form, okay? Right. Trừ trường hợp mà cái từ danh từ này là không có số nhiều, thì là nếu em xài many ở đây thì em bắt buộc phải xài dạng số nhiều, có s ở đây nha. Alright, on the left wing, a leisure pool with a sport equipment. Ở cánh bên trái, một cái hồ mà giải trí. A leisure pool, một cái hồ rảnh rang giải trí. With a sport equipment shop. Với một cái shop bán đồ thể thao, đúng ý em là vậy phải không? I cannot unmute. Right. Right, okay. Normally we don't say sport equipment shop, you know. We say sport shops, or we say a sport selling sport equipment. Hoặc là a shop that sells sport equipment. Rút gọn, cái này là rút gọn mà này quan hệ nè. This is a contraction of a relative clause. A shop that sells become a shop selling sport equipment. The shop selling sport equipment will appear. Nó sẽ xuất hiện trong khi một cái gì? A sport halls along with dance studio and a cafe. Okay. A plan on the right wing thì được lên kế hoạch ở cái cánh phải. A plan on the right wing thì được lên kế hoạch. A plan to be on the right wing thì được lên kế hoạch. Thì được lên kế hoạch ở cánh phải. Đúng là được lên kế hoạch bởi ai? Be planned by whom? If you say a plan on the right wing, it doesn't sound logical. You have to say a plan to be on the right wing. Nó được lên kế hoạch để mà nó nằm ở cánh phải. Nó nghe mới có logic hơn đúng không các bạn? It's more logical when you say a plan to be on the right wing. And the cafe a plan to be on the right wings. Mấy bạn còn bị nhiều cái lỗi về cái logic, cái cách suy luận của người Việt á. Nó không có được chính xác. Cái logic trong cách viết của người Việt nó không chính xác. Nhiều cái không chính xác lắm. There's a lot of mistakes in the logic of Vietnamese writers, I mean Vietnamese students, you know. You need to learn it. Các bạn cần phải học cái chuyện đó. And a cafe I plan to be on the right wings. On the right wings. Có một cái right wing thôi chứ. There's only one right wing, right? So there will also be, oh my god, it's raining. Sắp mưa, đang mưa. There will also be 2 new changing room in the corner of each wing. Cũng sẽ có 2 cái phòng thay đồ mới ở cái góc của từng cánh. In the corner of each side. You can use side instead of wing. Có thể dùng chữ side để thay thế chữ wing. In the corner. Okay. Okay. Cấu trúc song song, very good. Parallel structure, very good. Right and left. Trái và phải, okay.
Ok, furthermore, thêm vào đó một cái sự tái xây dựng of reconstruction of the gym sites. Không cần phải có vị trí ở đây, không cần chữ site này. You don't need to write gym site, you know. The reconstruction of the gym will happen at some time in the future. In the future. It will become larger in size, extend and connect. Nó sẽ trở nên bự hơn về kích cỡ. Tại sao hai câu này nó ngắn như vậy, không biến nó thành một cái luôn đi? These two are short sentences, I think. Maybe you should combine them. Or if you want to keep them, I think it's fine too. Nếu mà muốn giữ nó luôn thì cũng ổn, tại vì cái độ dài của từng câu á, nó cũng khá là tạm chấp nhận được. Because the length of each sentence is fine. I mean, you don't need to connect them together to make it longer. Anyway, anyhow. Need to become larger in size. Nó sẽ trở nên bự hơn về kích cỡ. Được làm rộng hơn chứ không có tự làm rộng nha. It must be extended passive form, dạng bị động, nó phải được làm rộng ra và will become larger in size. Extended will be extended. Đã được làm rộng hơn về kích cỡ, tức là được làm bự ra rồi. So this one is, you don't need it. Because if you say become larger in size, it's equal to being extended, right? Bị làm bự hơn về kích cỡ tức là được extended chứ còn gì nữa. Will become larger in size and connect to the right area of the center. Và kết nối với cái khu vực bên phải của trung tâm, ý là vậy phải không? The right area of the center, I see. Okay, good. However, there are still some things to be fixed, I think. Okay, good enough. Good enough. Good. Right. Các bạn còn hỏi gì nữa không? Hân, Đức hay là Như có hỏi gì nữa không? Any more questions? I can't hear you. No. Okay, if there's no question, then I think I can conclude the video now. Cảm ơn các bạn theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này, nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào cái chuông á, cái bên cạnh cho đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. You can like, share this video, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me as friend on Facebook, okay? I'll see you in my next video. Bye bye.